2019 tại một khách sạn ở thành phố Dallas, tiểu bang sẽ có một cái buổi livestream đặc biệt. Vì chút nữa chúng tôi sẽ đến chỗ mà viện bảo tàng của chiến tranh, có 3 vị tướng lãnh, 4 vị đã từng tham chiến ở Việt Nam trong cái chiến dịch mà Reconquest, tức là chiến dịch mà di tản những người Việt Nam ra khỏi Sài Gòn vào những giờ phút cuối cùng của ngày 30 tháng 4. Ngồi bên cạnh tôi là Linh Mục Quyền Thanh, một cựu sĩ quan tiên quý của Thiên lục chiến, cha Quyền Thanh đến từ miền Nam California, và cái đây là Michael Hòa, đặc phái viên của đài STTN cũng như đài Apple TV ở Texas. Đây là ông Bob, Philip Commissioner, và kế đó là bác Quyền Lâm, trưởng làng của Di đà Phong Texas. Chúng tôi sẽ có một cái buổi livestream đặc biệt để thuyết trình tại sao tôi, cha Nguyên Thanh và Michael Hòa cũng như ông Commissioner có mặt tại đây để chúng ta nói về cái chiến dịch là chiến dịch về Michael Hòa. Nó gọi là frequent wind, cái gì là những ngọn gió thường xuyên, và những ngọn gió thường xuyên này đó là một cái tên danh từ của bên quân đội. Thường thường trong quân đội ngày xưa thì nó hay có những cái tên đặc biệt, những cái bất cứ cái làm gì mà khi một cái tên nó qua rồi thì thôi. Tuy nhiên ngày hôm nay tại sao được nhắc lại cái danh từ này sau 44 năm thì chúng ta nhắc lại không chỉ tri ân những người mà đã giúp cho chúng ta không mà thôi, nhưng mà ngược lại ngày hôm nay rất là đặc biệt chúng tôi có mặt ở đây là để chia sẻ cùng tất cả các đồng hương khắp nơi trên thế giới, không chỉ ở Hoa Kỳ này gần 2 triệu người, trên thế giới chúng ta có 4 triệu người. Trong 4 triệu người đó là bao nhiêu người đã được trực tiếp giúp đỡ cho những người bị này. Trước đó là những sĩ quan cấp tá, mà bây giờ là những người các thứ. Dạ, thì trong những ngày cuối cùng của 30 tháng 4 năm 1975, nếu không có cái chiến dịch mà Reconquest này thì thực sự không có mặt của chúng ta ở đây. Và bây giờ đã 3 thế hệ của Việt Nam Cộng Hòa đã có mặt ở Hoa Kỳ, và chúng ta đã là những người đã được hưởng cái quyền lợi từ cái chiến dịch này. Cho nên những cái sĩ quan cấp tá rồi đó bây giờ họ là những người địa phương mang cấp trung tướng để đứng trong cái quân lực Hoa Kỳ. Cho nên lúc như nguồn ăn trái với kẻ thịt đây, chúng tôi đến đây để cảm ơn cái sự mà trong chiến dịch mà di tản những người tị nạn ra khỏi Sài Gòn trong những ngày cuối cùng năm 75. Và chúng ta nhớ rằng nếu không có chiến dịch này thì giờ này không có một cộng đồng Việt Nam Việt Nam Cộng sản, không có những tướng lãnh người Việt như là Đức Sư Nghĩa và các trung tướng và đến nhiều 2-3 trung tướng nữa, và 2 trung tướng thì không có những nhà học gia du lịch hành, không có những nhà mà thiết kế đóng sách không có mặt trong Hoa Kỳ. Cho nên hôm nay là cái buổi mà chúng tôi họp mặt tại đây có cái livestream để mà ra mắt đồng bào ở Hoa Kỳ cũng như các nơi trong cả nước biết rằng chúng ta là những người Việt Nam Việt Nam Cộng sản, và tôi cũng là theo Thiên THôNG cũng là những người được hưởng từ cái quyền lợi của cái chiến dịch mà Reconquest này của Hoa Kỳ. Mà hôm nay chúng tôi sẽ có trong vòng một tiếng nữa chúng tôi sẽ lại ngay cái chỗ mà chúng tôi sẽ làm việc đó. Dạ. Trước hết, Michael Hòa xin trân trọng giới thiệu tất cả khán giả của Hương một cái xíu cho dòng tiểu sử về cái chương trình này, cũng như là chúng tôi xin mạo muội để giới thiệu tất cả quý vị. Những vị này xuất thân từ sư đoàn du chiến Hoa Kỳ. Sư đoàn du chiến Hoa Kỳ tham gia vào chiến trường Việt Nam từ tháng 3 năm 1965. 3.500 quân nhân du chiến Hoa Kỳ bắt đầu đổ bộ vô bãi biển non nước ở Đà Nẵng năm 1965, và từ đó năm 1969 là người Butler, là 15 tuổi thôi đã tự chọn tại chiến trường ở tại Đà Nẵng. Lúc đó anh Butler là người đầu tiên đã tự chọn ở tại Đà Nẵng, và người chỉ chọn cuối cùng là người du chiến Hoa Kỳ giữ cửa thành ở đại sứ quán Hoa Kỳ, lúc đó anh là 19 tuổi. Thưa quý vị, vào tháng 3 năm 1975, Tổng thống Ford cũng như là cái nội các của ông Tổng thống Ford đã có một cái cuộc họp là quyết định rút khỏi miền Nam Việt Nam hoàn toàn dân sự và quân sự. Quân sự thì chỉ có vài chủ lực chiến canh giữ đại sứ quán, còn nếu mà chúng ta nói quân sự thì thực sự ra sau cái hiệp định Paris năm 1973 thì
Hoa Kỳ tham gia trong tiến trình của Việt Nam đã rút ra khỏi Việt Nam rồi, nhưng thời đó là ông đại sứ Martin không tin rằng là miền Nam Việt Nam nói chung và nói riêng thủ đô Sài Gòn là thất thủ và tay cộng sản, cho nên ông không nhận lệnh để mà rút quân ở đây là rút tất cả nhân viên và của cuộc chiến ra khỏi toàn xứ. Cho tới giữa tháng 3 năm 1975 thì tổng thống Ford đã hạ định rằng chúng ta phải làm một cái chiến dịch. Mà chiến dịch hồi nãy chúng ta tương lai đã chia sẻ với tất cả quý vị cùng vương, đó là cái chiến dịch gọi là những cơn gió lốc xoáy hoặc là thường xuyên, tức là những cơn gió này, những cơn gió không ngừng, frequent wind operation, làm thế nào để đưa tất cả nhân viên của Hoa Kỳ ra khỏi Việt Nam và đồng thời tất cả những cộng tác viên của Hoa Kỳ, trong đó có nhiều nhân viên Việt Nam làm việc cho đại sứ quán Hoa Kỳ và vợ con cũng như là những ai vào được trong cái sân của đại sứ quán Hoa Kỳ được quyền rút ra khỏi và được quyền cứu ra khỏi miền Nam Việt Nam. Thưa quý vị, những cái hình ảnh mà chúng ta đã nhìn thấy trong 44 năm qua là trên cái nóc của tòa đại sứ Hoa Kỳ là những chiếc trực thăng theo cái nước gió để mà ra đại thất Hà Nội đó, thì đó là cái gọi là frequent wind operation do hai vị hồi bây giờ là đại tá là Richard Kelly và ông L. Gray được điều qua từ đảo Okinawa để nhận cái lệnh chỉ huy cái chiến dịch này, và hai vị này đã chỉ huy cái chiến dịch không ngừng, không nghỉ, không mệt, và ngược lại phản bác lại lệnh của cấp trên là phó đô đốc ở ngoài thất Hà Nội ở ngoài Thái Bình Dương. 30 năm sau thì mấy vị này lúc đó đã làm tướng, một vị là Richard Gray là trung tướng 3 sao, ông L. Gray đại tướng 4 sao. Đại tướng L. Gray cuối cùng có đại tướng chiến Hoa Kỳ là tư lệnh sư đoàn của chiến Hoa Kỳ mới được công nhận những cái việc làm của họ là nhân đạo. Và bây giờ ngày hôm nay một tổ chức mà chúng tôi muốn chia sẻ với tất cả quý giả quý vị ở đây, một cái tổ chức này 3 vị tướng, một vị đại tá sẽ được chính thức vinh danh là những người chiến sĩ anh hùng. Chúng ta là những người Việt Nam không quên là những người này là những người ân nhân của chúng ta. Những người ân của chúng ta là như thế nào? Họ đã xả xương máu trong thời chiến 15 tuổi và 19 tuổi. Họ đã xả xương máu để cho chúng ta có dân chủ và tự do trong suốt chiều dài lịch sử của đệ nhất và đệ nhị Việt Nam Cộng hòa. Bây giờ những vị này trong cái tuổi 90 vẫn còn oan cái tiếng của một vị chỉ huy sư đoàn phương chiến. Chúng tôi ngồi ở đây được ngày hôm nay không phải là một cái vinh dự, mà chúng tôi xin phép để có một đôi lời on behalf of Vietnamese American, on behalf thay mặt cho toàn thể những người Việt ở Việt Nam. Chúng tôi không chính thức một số vị đề cử, nhưng đây là cái vinh dự để chúng ta nói lên là chúng tôi xin được chia sẻ đó. This is so special that after 44 years, 55 to 75, short 10 years, so many wars, the U.S. Armed Forces has spread tirelessly as well as unselfishly share for us what it meant to be free. And today, that frequent winds still blowing and continue to blow from the inside out, that we are proud to be here to share that we have continued that frequent wind
society, into our work, into our lives, into our daily activities. So generation to come to share that. Many of the American warriors did not die in vain. They are still here. We mentioned the Navy, the Air Force, the Army, the Marine, and the Coast Guard. And many civilians, especially 58,000 Americans that we had experienced last October. So, Commissioner, please. Good morning. Welcome to Dallas, Texas. It's such a great honor to be with you today. And to those viewing in from around the world, may I say howdy and welcome. It's my great honor to be here today with Troy, the Chief, and WIN organization, my great friend, Dr. Michael Watt, Pastor THôNG LAI, Father Tang. Father Tang stayed behind his men in April 1975, paid the price as prisoner of war for 10 years. They may have captured his body, but they never captured his spirit. His wind blows like a mighty gale force in the hearts and minds of millions of people around the world, because he's doing the Lord's work for the right reasons. Father Tang is my hero, and I thank you. We celebrate today the 4 commanding officers that were able to evacuate Saigon, April the 29th, 1975. They were under the command of General Al Gray, Lieutenant General Richard E. Carey, Major General James Livingston, and Colonel Anthony Wood. What you may not know is that more than 100 civilians helped in this evacuation, and it was the largest evacuation of a city in the history of the world, and continues to be so. 6,500 people were evacuated that day, given an opportunity to a better world and a better place. Many of them came here to America. They came to the southern part of Texas, the northern Gulf Coast area. They settled here. That part of Texas is very much like Vietnam. They came here and they flourished. They believed in the American dream. And they became the American dream. We have the fabric of our life strengthened, woven in the hearts and minds and characters of these brilliant and sweet people in Vietnam. We are the ones who gained from their coming to our great state and to our place. We are the ones that improved. We are the ones that got the benefit. And today, we get to show the world the end result of the evacuation of Saigon. We get to say thank you to the warriors that evacuated Saigon, but more importantly, we get to show them what we did with the opportunity that was given to us. And now today, these people here before you represent the truth of the American dream. And now to those of you worldwide that are viewing in, we say to you that the International Garrison of Freedom Conference is proud to be a sponsor of today's event, proud to speak for those of you around the world
no person anywhere should ever be afraid to speak their heart. We're behind you. We will help you. If you don't have a voice, we will represent you. Live peacefully within the confines of your surroundings. Work well daily with those who are in charge of your capacity. We can be your voice. Join with us in more than 1.5 billion people around the world. Join in harmony with one voice for freedom. The International Garrison of Freedom Conference. Thank you so very much. Glad y'all are here. Và trước khi chào tạm biệt tất cả các đồng bào Việt Nam ở trong nước và ở hải ngoại đang vào cái livestream của thầy, thì thầy nhắc lại cái ngọn gió di tản lý luận nguyên này từ ngày 30 tháng 4 năm 1975 đã tạo nên một cái luồng sinh khí của 2 triệu người Việt tại Hoa Kỳ và hàng triệu người Việt khắp nơi trên thế giới. Và tôi là thầy THôNG LAI, đặt cái sự Michael Hòa cũng như linh mục tiên quý trung tá Nguyên Thanh của Trung Lực Chiến, cũng như là Bác Tâm, Bác Tiền Tâm, leader của cái lành và Di Đà Foundation. Và cái ngọn gió này tiếp tục mãi mãi chắc còn thổi về Việt Nam để bảo vệ cho Tổ quốc Việt Nam cho đến ngày nào không còn cộng sản. Trân trọng kính chào quý vị, và chúng tôi sắp sửa lên đường để chúng tôi hội ngộ tại cái mật đường với các vị phụ tướng lãnh trong cái chiến dịch mà để mà di tản người tị nạn. Chắc là trong cái lúc này là cái lúc nào đặc biệt để mà xin phép sư phụ để tuyên bố như thế này. Không những là những người trong nước không có tiếng nói, những người có tiếng nói không nói, đó là chúng ta có quyền nói, chúng ta có quyền lên tiếng, nhưng mà có nhiều người đã chọn âm thầm và đứng thinh những cái chuyện mà bất công cho những công nhân viên cũng như là những người cái gọi là hợp tác lao động nước ngoài đang bị bắt nạt, đang bị thế này thế nọ. Gần đây nhất thì chúng ta mới bắt đầu nói lên về cái vụ mà bãi tư chính. Tại sao chúng ta không nói trước đây? Chẳng dùng những cái danh từ là tàu lạ hay là cái này cái kia, không dám nói đó là tàu của Trung Cộng. Đó là cái mà chúng ta có quyền nói. International Garrison of Freedom Conference đã lên tiếng tháng 10 năm ngoái ở tại Hoa Tiền Đốn, đã lên tiếng rằng chúng tôi sẽ thay mặt và đại diện cho những người không có tiếng nói. Nhưng không hẳn là chỉ cho những người không có tiếng nói mà thôi, ngay cả những người có tiếng nói không dám nói. Tại sao? Là bởi vì chúng ta phải nói, chúng ta phải làm gương cho các lãnh tụ của những người trẻ như là anh Wong ở tại Hồng Kông, những người sinh viên trẻ tuổi đó, những người thủ lãnh của biểu tình đó. Họ có tiếng nói, họ nói lên dân chủ, họ muốn rằng là những cái gì công bằng và thuộc của những người dân. Đó là cái nước không phải là sẽ bị, mà là đã ký kết gửi về cho Trung Cộng. Chỉ còn có vài chục năm nữa thôi, nhưng mà họ có quyền nói, họ vẫn nói. Biết đâu là họ sẽ có được cái dân chủ tự do và thoát khỏi luôn hoàn toàn, bởi vì họ dám đứng lên họ nói. Từ 1.000 người bây giờ cả lúc 2 triệu người xuống đường ôn hòa. 96 triệu người dân của chúng ta, tại sao không nói được? Bên Thái Lan 2.000 người, trong đó 500 mấy chục người thượng. 2.000 người đó là những người trẻ em, con em, chúng tôi gọi bằng trẻ em là cái gì? Sanh sau năm 1975, đang trốn ở bên đó, là những người tù nhân lương tâm đã bị cầm tù ở bên Việt Nam. Họ vẫn nói, và chúng tôi International Garrison of Freedom Conference sẽ ủng hộ và yểm trợ những cái tiếng nói đó. Chắc hẳn là hệ thống của thầy THôNG LAI sẽ yểm trợ và ủng hộ, hay sẽ ủng hộ và yểm trợ những người trẻ đó để họ có những cái tiếng nói, để họ theo gương của những người như là cái dù ở bên Hồng Kông. Là những người này là những người này, tức là Hoàng Chí Phong, một người trẻ đã làm việc vì Tổ quốc Hồng Kông, vì công đảo Hồng Kông, vì tự do Hồng Kông. Còn quý vị thấy ở bên Hồng Kông nó khác Việt Nam lắm. Từ cái giới công nhân viên của chính quyền Hồng Kông, từ cái giới bác sĩ, từ cái giới 3.000 luật sư,
từ cái đứa em bé, từ cái người già, người ta đều đồng loạt đứng lên, chỉ có 10 triệu người mà dám đương đầu với 1,4 tỷ, trong khi nước Việt Nam chúng ta cũng trên 100 triệu người. Mà quan trọng nhất bây giờ ba cái tên chốt bù, chủ tịch nước, tổng bí thư đảng, chủ tịch quốc hội và thủ tướng, có cái thằng nào ra một cái tối hậu thư về vấn đề tàu cộng 7 hay không? Lãnh đạo Việt Nam không nói thì đồng bào chúng ta phải có tiếng nói, phải không? Dạ đúng rồi. Cái tiếng nói đó thì chúng tôi ngược lại đó là chuyển một cái lời nói lại cho linh mục Tiên Lý Nguyên Thanh, là cái người đang sống ở trong cái quả tiên của người Đảng Cộng sản Việt Nam, đó là thủ phủ của tiểu Sài Gòn, ông Westminster. Bây giờ đang bị một cái hăm dọa đe dọa nữa, là cái tên tiểu Sài Gòn đó là gọi là Little Sài Gòn đang bị hăm dọa sẽ thay đổi tên. Thay đổi như thế nào thưa cha? Dạ mời cha Nguyên Thanh và linh mục Nguyên Thanh, cựu trung tá của sư đoàn thu lục chiến của Việt Nam Cộng hòa. Có một nghị viên tại chỗ của thành phố Westminster cũng nói là để đổi tên thành thành phố Hồ Chí Minh. Vì cái lý do gì chúng ta đã chán ngán. Người ta thường nói rằng nếu một cái cột đèn mà nó có cái chân nó biết đi, nó cũng đã ra đi rồi, bởi vì cái sự chán ngán đó. Mà qua bên này rồi lại tại sao có cái lý do gì đó mà cái nghị viên này lại nêu lên cái ý kiến đổi cái tên đó chúng ta? Tôi cũng chỉ nghe trong cái bản tin của báo chí chỉ biết đến đó thôi. Ta nghĩ sao khi mà Thượng tọa Thích Tông Lai cùng với một vị linh mục Công giáo sẽ cùng đồng hành để yểm trợ cho một vị thị trưởng trẻ Tạ Đức Chí ở thành phố Westminster để duy trì hai cái nghị quyết mà cái vị thị trưởng trẻ này đã đưa ra? Thưa Ngài Cộng hòa, tôi nghĩ rằng thị trưởng Tạ Đức Chí và có thị trưởng Kim Lý Hồ là những người con cháu của Việt Nam Cộng hòa, là những hậu duệ của Tạ Đức Chí, là con rể của một chiến hữu thủy quân lục chiến Trung Tác Đảo, thì là những người đã ra những cái nghị quyết cấm cờ vàng, cấm những phái đoàn cộng sản tới chính thức tới Việt Nam, tới thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng mà bây giờ lại còn có thêm một cái đe dọa khác, tức là trong nước thì con tàu tàu cộng nó tràn lan sang khắp nơi và chiếm những cái đặc khu như Vân Đồn, và tương lai sẽ có những cái đặc khu phú quốc nữa. Thì cũng bây giờ là sợ hơn nữa, tức là cái lực lượng của tàu cộng, cái thế lực tàu cộng nó muốn biến cái quận Cam, cái Lý Đô Sài Gòn thành cái đặc khu của tàu cộng. Cái đó là có nguy hiểm hơn nữa, và đó là cái thế lực của đồng tiền nó đang trải ra để mua chuộc cái cộng đồng. Theo Thượng tọa Thích Tông Lai, sư phụ Thích Tông Lai cũng như là các đệ tử của sư phụ nghĩ gì, riêng thầy nghĩ gì khi một vị linh mục cùng thầy sẽ đồng hành cách đây 2 năm trong tháng 12 mà đi xuống ở tại đại lộ Bô Sa, từ Đức Thánh Trần Hưng Đạo để nói lên có thể làm được một lần nữa để yểm trợ cho những người trẻ như thế này, và cái tinh thần của những người như thế này như thế này. Thật ra ngày nào mà tôi còn sức khỏe, ngày nào tôi còn hơi thở, ngày đó tôi vẫn còn chiến đấu cho tự do, cho lý tưởng của Việt Nam Cộng hòa. Tôi nghe cái tin cách đây khoảng chừng 2 tháng là nói là có một cái người nào nghị viên gì ở vùng mà Little Sài Gòn tại đổ sẽ đưa ra thay đổi cái tên thành phố Little Sài Gòn trở thành thành phố của Hồ Chí Minh. Thì tôi là cái người làm việc, tôi không có nghe những cái chuyện mà tin đồn. Tôi vào tôi sợ, bình thường khi mình ra một cái du lịch gì đó thì nó sẽ có cái record. Tôi sợ tôi không thích, không có gì hết. Tôi có nói với Phước Liên, tôi nói sư phụ nghe cái tin đó, nhưng mà sư phụ sẽ nào gặp cha Viên Thanh để hỏi cho rõ. Nhưng mà tôi vào tôi sợ. Bình thường khi mà họ bút ra một cái du lịch nào của một nghị viên thì họ sẽ có một cái giấy tờ
để mà có một cái proposal, tức là một cái dự luật để mà họ trình ra để mà thông qua hội đồng thành phố, thì tôi chưa thấy. Nhưng mà tôi nói thẳng, nếu mà thực sự có cái dự luật để mà thay đổi thành phố Bến Tre Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh, thì tôi sẽ huy động toàn thể tăng đoàn của tôi khoảng 600-500 người để về đó, và chúng tôi sẽ coi như là chống lại cái dự luật đó. Còn hiện tại thì tôi thấy chưa có, tại vì tôi nghe nó chỉ là tin đồn. Nhưng mà ngày nào thực sự có thì ngày đó Thượng tọa thích Thông Lai và cái hệ thống chùa Thần Vương Hoa Kỳ không bao giờ để cho cái Little Sài Gòn trở thành ra là cái Little Hồ Chí Minh. Cái gì Dạ. đó Chắc có lẽ là cái dự luật thì đúng như vậy. Nếu mà nó có cái dự luật thì nó sẽ được đơn trên một cái archive. Mà cái này cái dự luật thì chưa có, chỉ là trên báo chí, thông báo trên báo chí mà thôi. Cái này giống như là đang thăm dò. Nhưng mà kính thưa quý giả quý vị, có lẽ là trong cái chương trình ngày hôm nay chúng tôi sẽ tiếp tục trong ngày mai để mà nói chuyện với tất cả quý vị có thể sớm hơn, nhưng mà chúng tôi được một cái dịp đi qua bên đó để chúng tôi rõ hơn, để rồi chính thức mời một vị anh Thượng tọa Thích Thông Lai cùng với tăng đoàn chúng ta xuống đường, không phải là để gây hỗn loạn hay là cái gì hết, còn ôn hòa hơn là những người Hồng Kông xuống đường nữa. Ôn hòa bằng cách là đầu đội trời, chân đạp đất để mà đi, để mà nổi lên tiếng nói dân chủ. Thì chúng tôi mời tất cả quý vị tiếp tục theo dõi. Ngày hôm nay tóm gọn như thế này, và cái chương trình này sẽ được trình chiếu qua hai chương trình của SBTN cũng như ABTV. Xin kính chào tạm biệt và cảm ơn chân thanh thầy Thích Thông Lai. Thank you so much, ông Trung Hoàng. Đến đây là chúng ta ngày hôm nay hẹn với tất cả quý giả quân hương trong những kỳ tới trong cái chương trình của thầy Thích Thông Lai cũng như là tất cả những phóng sự của chúng tôi. Xin chào quý vị, và chúng tôi sẽ lên đường để qua cái khu vực mà chúng tôi để làm lễ, để mà cảm ơn những vị thủ tướng lãnh của Hoa Kỳ đã điều hành cái chiến dịch mà Recon Wing để mà di tản những người Việt Nam của miền Nam Việt Nam tại tòa đại sứ Hoa Kỳ vào những ngày cuối cùng của ngày 30 tháng 4 năm 1975. Và tất cả những hình ảnh này sẽ được chiếu trên hai đài ABTV và SBTN. Xin kính chào quý vị. Về vấn đề mà máy bay và phi thuyền thì trong đây là cuộc họp mặt của tất cả các thủ tướng lãnh hiểu nguyên chiến Hoa Kỳ. Những người này năm 1975 họ đang là phục vụ trong cái chiến dịch di tản những người Việt Nam, phục vụ cho quân đội Hoa Kỳ và tòa đại sứ Hoa Kỳ. Và giờ này họ đã ở tuổi 90. Trong cái cuộc đến đây, tôi đã đến đây để chút xíu nữa tôi có lời cảm ơn tới tất cả ba vị tướng lãnh. Hồi xưa là ba vị đại tá, bây giờ có một vị trung tá, trung tướng và một vị đại tướng. Và bây giờ chúng ta là đến đây để làm cái việc nghĩa cử. Trong mấy ngàn đệ tử tôi tại Hoa Kỳ thì trong đó có những người đã được di tản bởi cái chương trình là coi như di tản là ngày cuối cùng 30 tháng 4 năm 1975 tại tòa đại sứ Hoa Kỳ. Và tôi mời tất cả Phật tử theo dõi cái buổi lễ này sắp diễn ra trong vòng nửa tiếng nữa. Trân trọng kính chào quý vị. Bây giờ chọn mà thấy chụp với thầy, thầy nó con lên chụp với thầy, a di đà Phật thưa thầy. Okay, thầy bây giờ sẽ thầy lên. Do it all in one picture, and it ain't going to happen, unfortunately. But when we have many refugees that came out on the 29th of April of 1975 that are here today. I think two of them are sitting at your table. So Rob, you got the podium. Well, howdy, y'all. I'm Rob Kiker. I hope I'm your favorite state police commissioner. I have the rare privilege of being the chairman of the board of
the International Garrisons of Freedom Conference, which is a worldwide organization that gives people a voice for freedom. Our organization is very unique in that many of our leadership were able to get out of Saigon on April the 29th, 1975. And I've brought 4 of them on stage with me today. The first gentleman I want to introduce is Master THôNG LAI. He is the Zen Master of the Tan Nguyen organization worldwide. He came to America, they told him of the American dream, and he's expanded that to the world dream. So ladies and gentlemen, may I introduce to you the Zen Master of the Tan Nguyen Temple organization, Master THôNG LAI. I come here, I don't want to waste your time. I just say thank you to all servicemen, women fighting for America and for fighting for our freedom. Thank you. Thank you very much. Ladies and gentlemen, I want to introduce you to my great friend. This is Father Nguyen Thanh. General Gray, this man is one of many of the South Vietnamese Marines that stayed after April the 29th to fight. And his reward was 10 years in a concentration camp. He stayed and he knew that, and he fought to the bitter end. And then he took up the Lord's work and became a Catholic priest. He was 6'5" when that started, and you can see what the way the world is. My great friend, Father Nguyen Thanh. Let me speak Vietnamese. Kính thưa tất cả quý vị, tôi đã bị ở tù 10 năm cộng sản. Ở trong đó có những điều mà thiên nhiên cho tất cả mọi người đầy đủ nhất, như là không khí, là nước, là ánh sáng. Thì ở trong tù cộng sản, ở trong phòng tối, thiếu ánh sáng, thiếu không khí và thiếu nước. Vì thế tôi hiểu rõ thế nào là cái điều quý giá nhất, tức là tự do. Và xin cảm ơn tất cả những vị đã đem lại tự do cho chúng tôi, cho những người đã bị cộng sản nhồi nhét vào chế độ độc tài. Xin cảm ơn. I was in prison for 10 years where there's no air, no water, and no light that nature gave us. So therefore, I appreciate and understand the precious of freedom. And the freedom is priceless, the freedom that now communists has in vain many people to believe. And I truly thank you for those who continue to fight and continue to help us to see that freedom. This is my old buddy Hubert Bowe. He got out at 15, came over here and became a busboy, a machinist, kind of went up the ladder, if you know what I mean. Figured out how to get an education, what real estate was all about, and then he turned his eyes and his sights towards making Texas a better place. Hubert Bowe is the first and only American Vietnamese elected to state office in the great state of Texas. Our favorite representative from Houston, District 149, Representative Hubert Bowe. Thank you, Commissioner Kiker. It's such a great honor for me to be here among our veterans
our servicemen and women, our dignitaries. I just want to thank you for your service, for your sacrifice, and for your courage, and for your defense of freedom. When I first came here to the States, just like many of our Vietnamese American fellows who are here today, when we came here, we didn't speak the language. We didn't know who our new neighbors would be. But with the grace, generosity, and friendship from all of you, gave us compassion, equality, and opportunity to work hard. And today we have worked hard. We've raised our families. We introduced our beautiful culture to every community we live in. And our children today become doctors, lawyers, building skyscrapers. And also I had a great opportunity and privilege to represent the state of Texas in this legislature. And I feel my obligation to give back to this great state and to this great nation. And again, thank you all for your sacrifice and your service. This is Dr. Michael Ho. He got out at 12. A doctor in the Navy decided to take him home with him. Michigan, I might add. He went up there and he told him, he said, you know what, you can get an education, you can do anything you want here. Didn't speak English. Well, he went through school. They found out that a valedictorian can get a good spot the next place. Did that again. Well, guess what? Kept going and got his doctorate in psychology. Can you make money doing that? A little bit. Okay. So he's got his doctorate in psychology. Well, that wasn't good enough, so he became a worldwide traveler with a guy named Oliver North. 7th degree black belt in his discipline, but he went as an interpreter. Colonel North made it back safely, and so did Michael Watt. He became an internationally known celebrity on TV and on radio. Today he represents Apple TV out of Houston and SBTN, which is aired worldwide. He did a worldwide broadcast earlier this morning. It's really fun to be around Michael Watt. May I introduce Dr. Michael Watt? Thank you, Commissioner. It's always a privilege to be in front of the armed forces, men and women, to serve this great land of America. Because I grew up as a Navy son, that's half Marine. Until I surrounded by Marine Corps with the leading commanding of Lieutenant Colonel Oliver North. And that's not all that's ended. Today, may I add another word, frequent wind, both an end and the beginning, yet it continue. I may not be one of the 7,000 directly on that frequent wind flight operation. I and 2 million Vietnamese America may not directly involved, but that frequent wind is still around us, leading us to many places. Federal government, state officer, hospital, engineering group, ground, anywhere. We have now 3 Vietnamese American generals of the U.S. Armed Forces. Many young Vietnamese American Marine. Just January of this year, I went back to Camp Pelican and I saw the word K-Sun. I went over and the Vietnamese American said, do you understand what it means? He asking me in English. And I said, do you understand what it means? I said, that means freedom, and freedom with a frequent wind. I said,
Who are you talking about? They're talking about your generals that's sitting here today with us, General Ray, General Kessler. Because the young Vietnamese Marine did not understand what it meant by the word Khe Sanh. Many young Marines sacrificed for us to standing here today. So today, we want to not just thank you and appreciate you, simplify. Well, you know what? Somebody a lot smarter than me one time said, you can count the number of seeds in an apple, but you don't have any idea how many apples that seed can create. In general, same dude said, a tree can make 1,000,000 matches, but only one match can destroy 1,000,000 trees. Sir, I believe you're the seed that created the core of a corpsman that could by himself take out 1,000,000 enemies. And now I know today what Army stands for. Ain't ready for Marine yet. So may I say to you, sir, thank you. Thank you for your service to our great country. Sir, may God continue to richly bless you, your family, the Commonwealth of Virginia, and the great state of Texas and the United States. Thank you. Now, you know, Gene, that wasn't a Marine that said that. All right. Okay. In closing, before we get to the official closing, one of the slides that came up here was a slide of a Vietnamese